Mình là Quỳnh Quyên, mình 21 tuổi và mình đến từ Bình Định. Tôi Lê Trung và Dương Đà Nẵng. Hà Lan, 22 tuổi, quê Đồng Nai. Sinh viên năm 4, trường đại học Y Dược. Đào Đăng Thiện. Mình năm nay 22 tuổi. Thanh, 22 tuổi, mình đến từ Quảng Nam. Thi, 21 tuổi. Hoàng, 22 tuổi, mình đến từ Quảng Nam. Lê, mình 22 tuổi, mình đến từ Ninh Thuận. Dũng, 22 tuổi, mình đang là sinh viên năm cuối, trường đại học Y Dược. Linh Lan, hiện tại mình là sinh viên năm tư, ngành hoạt động trị liệu. Có rất nhiều định nghĩa về hoạt động trị liệu, nhưng với cá nhân mình, hoạt động trị liệu cũng như bao ngành phục hồi khác, nó cố gắng để đưa con người về lại cuộc sống bình thường mà họ mong muốn nhất. Nó tác động lên tất cả kiểu bệnh nhân hay là những kiểu người mà mình muốn tác động, chứ không phải chỉ là những bệnh nhân không thôi. Đây là một cái ngành gì đó nó siêu lắm. Mình có thể giúp cho những khách hàng của mình thực hiện được những cái hoạt động của họ bằng một cách nào khác. Một người mới giúp bệnh nhân phục hồi thông qua hoạt động. Một ngành khoa học sức khỏe giúp cho cuộc sống của con người trở nên dễ dàng hơn. Thật ra lúc đầu là được gia đình tư vấn vào vật lý trị liệu, nhưng mà sau khi có một dự án giới thiệu về hoạt động trị liệu, mình thấy ngành này khá là thú vị. Cảm thấy là mình thích hợp. Thì giống như kiểu cái duyên đẩy tới nên là mình hốt thôi. Là một ngành mới nên là mình cũng muốn thử sức với nó. Một mới để cần nhiều hỗ trợ nhau. Thấy hứng thú thì mình học thử thôi. Vui lắm á, vui lắm, trời thiệt luôn á. Mình xin học những cái thứ mới, vui, có học song ngữ 2 tiếng vậy đó. Tiếng Anh mình cũng được nâng cao hơn. Thích lắm. Cảm thấy nó hơi khó khăn một chút. Có những tài liệu mình không thể đọc hiểu hết được. Sẽ khác biệt về ngôn ngữ, làm cho môn học trở nên khó khăn hơn. Thì hoạt động trị liệu cũng khá đơn giản, nó chỉ học rồi thi qua môn. Thấy hơi lạ, cái cách học mới. Có lẽ là trưởng thành hơn. Mình rất là vui khi mình được trở thành một trong những thành viên đầu tiên của nhóm hoạt động trị liệu ở Việt Nam. Kiến thức và được thực hành trải nghiệm nhiều hơn, thấy tự tin hơn. Biết được nhiều hơn, hoạt động trị liệu giúp mình rất là nhiều. Thế giới của mình như mở rộng ra hơn. Rất là nhiều tổ chức giúp tụi mình. Mỗi môn cũng hỗ trợ đều về việc gì và cung cấp dụng cụ để học tập. Ở cơ sở vật chất thì cũng được tài trợ đầy đủ, được gặp nhiều tình nguyện viên, tiếp xúc được với cái ngành của mình đối với nhiều nước khác nhau, nên là cũng dung nhào nạp được nhiều văn hóa và kiến thức mới. Mình thích được nghe dạy mình và trao đổi bằng tiếng Anh, và mình coi đó là thuận lợi. Khi mà mình muốn tìm thêm tài liệu hoặc là học hỏi thêm thì mình buộc phải sử dụng tiếng Anh. Và điều này tạo cho mình thuận lợi, đó là mình cố gắng hơn để trau dồi khả năng tiếng Anh của mình. Nhiều người quan tâm đến ngành và ủng hộ mình để mình có thể học tập tiến bộ hơn, được mọi người giúp đỡ, được tiếp xúc với nhiều độ tuổi khác nhau để có thể giúp mình hoàn thiện suy nghĩ hơn. Mình thích làm đẹp nhưng mà tụi mình phải làm đẹp bằng giấy. Nó khó hơn những ngành khác là bệnh viện chưa có nhiều, anh chị hướng dẫn thì cũng chưa nhiều luôn. Việt Nam khá là ít chuyên viên về hoạt động trị liệu, vì vậy cái con đường phía trước của tụi mình thì cũng gian nan. Bệnh nhân thì chưa biết rõ lắm hoạt động trị liệu là gì. Thì hy vọng là sau này mình có thể góp sức để giúp cho hoạt động trị liệu phát triển ở Việt Nam. Ngày càng phổ biến đối với những bệnh nhân, mọi người đều biết đến nó. Ngành hoạt động trị liệu có một chỗ đứng nhất định trong ngành y tế của Việt Nam. Bảo hiểm y tế thì cũng sẽ có một phần nào đó cho hoạt động trị liệu, để hoạt động trị liệu có thể tiếp cận được với mọi người. Sẽ có những hoạt động trị liệu khóa sau. Giúp đỡ được nhiều người hơn. Mong muốn là sau này sẽ có một công việc phù hợp với chuyên ngành mà mình đang học. Trong tương lai mình hy vọng sẽ có nhiều nhà hoạt động trị liệu hơn ở Việt Nam và phát triển ngành hoạt động trị liệu. Có được một công việc ổn định, giúp được nhiều người. Hoạt động trị liệu tại Việt Nam sẽ ngày càng phát triển, đặc biệt là 12 bạn hiện tại đang học tại Đại học Y Dược sẽ cố gắng hơn. Ngày mai ta đâu hay phút giây bước về phía trước. Ngày mai ta đâu hay có ai phía xa con đường. Gồng mình ta bước thấm hết những nắng mưa. Vì ngày mai ta mang theo khát khao bao năm đã chờ. Ngày hôm nay ta đi có bao anh em sát cánh. Và ngày hôm nay hiên ngang dù biết còn nhiều trông tranh. Biết đâu tìm thấy một chút ánh sáng mong manh, để ngày mai ta đi chinh phục ước mơ chưa thành. Kề
vai nhau cho ta vươn xa qua bao tố trong gai vẫn chân vững đoạn đường dài ta miệt mài. Một đời cùng anh em sông pha ta chấp hết phong ba và vẫn tin với những đam mê chung một mái nhà. Vinh quang đang chờ ta ya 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 ah ah. Vinh quang đang chờ ta ya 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 eh eh. Vinh quang đang chờ ta ya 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 ah ah. Vinh quang đang chờ ta ya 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 eh eh. Kề vai nhau cho ta vươn xa qua bao tố trong gai vẫn chân vững đoạn đường dài ta miệt mài. Một đời cùng anh em sông pha ta chấp hết phong ba và vẫn tin với những đam mê chung một mái nhà. Vinh quang đang chờ ta ya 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 ah ah. Vinh quang đang chờ ta ya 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 eh eh. Vinh quang đang chờ ta ya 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 ah ah. Vinh quang đang chờ ta ya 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 eh eh. Chúc mừng ngày hoạt động trị liệu thế giới. Chúc mừng ngày hoạt động trị liệu thế giới. Chúc mừng ngày hoạt động trị liệu thế giới. Chúc mừng ngày hoạt động trị liệu thế giới. Ủa nhà này là ngày của tôi đó. Chúc mừng ngày của tôi. Ngày hoạt động trị liệu thế giới. I love you.